Và hello, xin chào tất cả mọi người đã trở lại với cái channel của mình. Thì mình là Thanh Tra đây. Thì hôm nay mình sẽ quay cho các bạn xem cái cảnh bắn pháo bông của tỉnh mình á em. Thì hiện tại mình đang ở tỉnh Cà Mau. Thì hôm nay cũng là đi giao thừa. Thì một lát nữa sẽ có bắn pháo bông. Thì hôm nay lịch trình là bắn vào lúc 8 giờ. Mà bây giờ là 8 rưỡi rồi nha anh em. Đó, thì bây giờ chúng ta cùng chờ đợi nào. Đấy. Thì anh em có thể thấy là người nhà đua nhau đến xem pháo bông nha anh em. Đó, đang có một tốp xe đang chạy lại nha anh em. Camera không mờ anh em thông cảm nha. Đó, rất là đông luôn. Thì lúc nãy nó còn đông hơn nữa nhưng mà qua bấm cam anh em ạ. Rồi đào lắm. Đấy. Thì bây giờ mình đang ở một chỗ rất là cao cho nên có thể thấy được toàn bộ cảnh nha anh em. Còn chỗ pháo bông thì không biết bây giờ nó làm cái gì mà nó lâu, cực kỳ lâu rồi. Ui, đỉnh chế đây. Đấy. Anh em thì cũng thấy là người nhà được treo cờ nha anh em. Tết mà. Đấy, thì mình đã trở lại đây các bạn. Thì nãy giờ chờ đợi nó khá là lâu thì bắt đầu đèn nó đổi màu. Và đường thì cũng càng ngày càng đông đúc hơn nha các bạn. Nhưng pháo hoa nó vẫn chưa bắn thì nãy giờ để cho nó cũng khá ít. Chỉ mới còn tí thôi bạn. Đấy. Rồi nếu các bạn thấy thích hay là hứng thú với pháo hoa thì đừng ngại để lại cho mình một like và share cũng như đăng ký để khích lệ tinh thần của mình nhé bạn. Và vì nó là miễn phí. Đấy. Thì các cái đèn nó đang tiếp tục đổi màu thì không biết camera của chúng ta có bắt lại được không. Đấy nè. Đó. Đấy, rất là đông đúc luôn. Còn bên này thì có những cái quán xá nó rất là nó bán rất là đông nha bạn. Rồi thì vẫn chưa có gì xảy ra thì các bạn tiếp tục cùng mình chờ đợi nha bạn. Đấy các bạn ơi, cuối cùng thì đấy các bạn, đây là những phát pháo bông đầu tiên cuối cùng đã hiện lên sau những chờ đợi mình mỏi. Quá đẹp. Năm mới đã qua, năm mới quá qua rồi con ơi. Mình hơi ốm bạn không cảm không? Wow. Mình đang khen pháo bông đẹp bạn ơi.
sắc khá là đẹp các bạn. Wow, đây chưa kết thúc các bạn. Wow. Các bạn xem ngoài các bạn sẽ thấy đẹp hơn rất là nhiều các bạn. Wow. Đó các bạn, đẹp bạn. Wow, xanh đỏ tím vàng các kiểu. Wow, con cò mày ơi. Đẹp lắm mày ơi. Có hình trái tim nữa các bạn. Hình trái tim nữa kìa mẹ. Có hình gì nữa mày ơi. Khá là đẹp. Wow, đẹp lắm mày. Rất là đẹp. Đấy, nhà thì các bạn ha, cạch được nguyên pháo bông các bạn. Đẹp lắm luôn mày ơi. Đó. Wow, cái cú nước bò rất là đẹp mấy bạn. Có trái tim được cái kiểu không? Mắt đẹp luôn. Đó. Nếu các bạn nhìn kỹ sẽ thấy trái tim các bạn. Wow, đủ màu sắc các bạn ơi. Đẹp lắm. Các bạn nhìn hơi rối nhưng rất là đẹp. Cái màu sắc không pha lộn rồi với nhau các bạn. Rồi. Có chữ tia lấp lá lấp lá. Đẹp không hay tả được luôn mày. Chỉ có chứng kiến tận mắt các bạn mới thấy được cái vẻ đẹp vị của nó mẹ ơi. Đó. Đấy các bạn. Má đẹp luôn các bạn. Đấy. Mấy cái pháo đó nó không bao giờ, mấy pháo đó nó luôn nổi chứ nó không hết các bạn. Các bạn đừng nghĩ nó chớp chớp nhưng mà nó hết. Nó luôn chiếu các bạn. Đấy. Hết rồi mày, để có được hét lên. Rất là lâu rồi. Wow. Quá đẹp luôn mày ơi. Wow, vàng hết cả bầu trời luôn mày ơi. Bầu trời đêm như được rọi sáng các bạn. Wow. Đi theo nó là có những làn khói nha bạn. Đấy.
sẽ thường mơ màng đó vậy. Sẽ đem tao lên cho bạn coi nha. Ồ, đẹp mấy bạn, đẹp phết chứ đùa đâu. Đó. Wow. Wow. Có vẻ là những gì pháo cuối cùng mày ơi. Má đẹp luôn mày. Rồi. Xanh đỏ tím vàng kiểu. Không biết Tết nó hoài thủy các bạn ơi. Rồi, những vòng cuối cùng đó bạn. Đấy. Thôi thì clip của mình chắc cũng kết thúc tại đây thôi. Nếu như các bạn thấy clip này hay thì đừng quên để lại một like, share, subscribe cho kênh của mình sẽ được 1.000 người đăng ký nha. Bye bye.